Trong 6 tháng vừa qua, chúng ta đã được đọc và nghe những tiết lộ về chuyện thâm cung bí sử trong tòa Bạch Ốc của John Bolton, những bài nói về sự dối trá của Trump, sự ngớ ngẩn của Joe Biden, những mánh mung kiếm tiền của con trai Joe Biden, số tiền khai thuế không hợp lý của Tổng thống Donald Trump. Chúng ta cũng được nghe những phân tích của các chuyên viên về bệnh tâm lý của Donald Trump qua nhà tâm lý học là cháu của ông, tức cô Mary Trump. Đồng thời, cũng được nghe những phát biểu về các con số không xác thực, những câu nói lú lẫn của Joe Biden. Từ 2 tháng này, tôi liên tiếp nhận được kết quả những cuộc thăm dò ý kiến về cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2020. Có nguồn từ CNN, 538, Politica, The Economist, GSK Forecast, thậm chí là cả Alan Lichtman cũng dự báo là Tổng thống Trump sẽ thua cuộc bầu cử. Nếu dựa trên kết quả các cuộc thăm dò ý kiến, những ai ủng hộ Tổng thống Trump sẽ rất thất vọng. Hầu như kết quả tất cả các cuộc thăm dò đều nói rằng Joe Biden đều dẫn đầu. Mấy ngày gần đây, truyền thông lại rộ lên vụ tranh cãi giữa hai ứng viên Cộng hòa là Donald Trump và ứng viên Đảng Dân Chủ Joe Biden. Thú thật, tôi cũng không thích thái độ của Tổng thống Trump khi đối thoại trên truyền hình. Cuộc bầu cử Hoa Kỳ năm 2020 rất là hấp dẫn, chỉ còn 1 tháng nữa là đến ngày bầu cử Tổng thống. Vì thế, chúng ta hãy cố gắng thoát ra khỏi những tin tức chỉ đi tìm chỗ yếu của bên này hay bên kia, chỉ trích lẫn nhau để có thể đánh giá xem bên nào sẽ thắng. Trước năm 1945, chủ nghĩa đế quốc rất nổi trội. Các nước có quân sự mạnh thường đi xâm chiếm các nước yếu để làm thuộc địa. Đây là nguyên nhân của chiến tranh và các xung đột bằng vũ lực. Từ năm 1941, Hoa Kỳ và Anh đã ký Hiến chương Đại Tây Dương, tuyên bố xóa bỏ chế độ thực dân. Để tránh chiến tranh, các quốc gia trên thế giới cần phải giải quyết những mâu thuẫn tranh chấp bằng pháp luật. Chủ nghĩa thực dân phải bị xóa sổ. Trận chiến Normandy và 2 quả bom nguyên tử tại Hiroshima và Nagasaki đã chấm dứt chế độ thực dân trên thế giới. Từ năm 1945, Hoa Kỳ đã thiết lập và duy trì một trật tự thế giới mới có tên là Thế giới của Thượng tôn pháp luật, bảo vệ nhân quyền, tự do dân chủ và một nền kinh tế thế giới mở. Đi liền với trật tự thế giới mới, đó là sự hình thành của Liên Hợp Quốc, Cơ quan Thương mại Thế giới, Ngân hàng Thế giới, v.v. Đó là hình ảnh của cộng đồng thế giới do Liên Hợp Quốc vạch ra. Lẽ ra với thời gian, Liên Hợp Quốc phải được hiệu chỉnh, sửa đổi, tiến hóa sao cho thế giới mỗi ngày một tốt đẹp hơn. Nếu mục tiêu của việc xóa sổ chế độ thuộc địa đế quốc để mang lại tự do dân chủ, bảo vệ nhân quyền cho con người, thì những nhà lãnh đạo Hoa Kỳ và Âu Châu đã làm ngược lại. Họ kết án, tiêu diệt chế độ đế quốc thuộc địa thực dân, sau đó lại chìa tay nắm bắt và nâng đỡ các quốc gia tân thực dân còn tàn bạo và đàn áp nhân quyền tệ hại hơn nữa. Hoa Kỳ đã thể hiện điều này bằng 3 động thái dưới đây. Động thái thứ nhất, năm 1972, Hoa Kỳ ký thông cáo chung Thượng Hải lần thứ nhất, ký ngày 27 tháng 2 năm 1972, công nhận chính sách một nước Trung Quốc, thừa nhận Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa là đại diện duy nhất của Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc, thay thế cho vị trí của Đài Loan. Hoa Kỳ gạt bỏ mọi thể chế dân chủ, bắt tay với Đảng Cộng sản Trung Cộng, một băng đảng mafia. Băng đảng này đang cai trị bất hợp pháp nhân dân Trung Hoa. Động thái thứ hai, năm 1973, Hoa Kỳ ký Hiệp định Ba Lê rút khỏi Nam Việt Nam, hy sinh Việt Nam Cộng Hòa, hy sinh 58.000 nhân mạng chiến sĩ Mỹ và 2 triệu thanh niên hai miền Nam Bắc. Bội hứa với đồng minh, Hoa Kỳ sẵn sàng vì quyền lợi kinh tế để cho băng đảng mafia khác là Đảng Cộng sản Việt Nam xâm chiếm và xóa sổ nền dân chủ Cộng hòa của nhân dân miền Nam, hình thành một chính phủ bất hợp pháp không do nhân dân bầu chọn. Nước Việt Nam trở thành một thuộc địa mới do Đảng Cộng sản của người Việt Nam cai trị. Động thái thứ ba, trong cơn mê phát triển kinh tế, Hoa Kỳ đã nhắm mắt làm ngơ sự tàn bạo của Đảng Cộng sản Trung Quốc từ Mao Trạch Đông cho đến Tập Cận Bình. Tàn bạo hơn cả Tần Thủy Hoàng, qua cuộc cách mạng văn hóa, thảm trạng Thiên An Môn, thanh trừng đẫm máu, đả hổ diệt ruồi, tiếp tục tiêu diệt Pháp Luân Công để bán nội tạng, tàn sát và đồng hóa các sắc tộc Mông, Hồi, Mãn, Tạng. Càng về sau, các vị tổng thống càng quên đi cái trật tự của thế giới mà họ đã hy sinh không biết bao nhiêu nhân mạng và tiền bạc để thiết lập. Đó là thế giới của thượng tôn pháp luật,
bảo vệ nhân quyền, tự do và dân chủ. Tất cả chỉ đều chăm chú vào việc phát triển kinh tế. Năm 2001, Hoa Kỳ mở cửa cho Trung Cộng gia nhập WTO, các chính sách toàn cầu hóa trong suốt 3 đời Tổng thống Hoa Kỳ, từ Bill Clinton, Bush và Barack Obama, gồm tất cả 24 năm dài. Thời gian này đã giúp cho Trung Quốc phát triển. Sau 19 năm, Đảng Cộng sản Trung Cộng phủ nhận ông chủ của đất nước Trung Quốc, trở thành một đảng cầm quyền nắm trong tay nền kinh tế lớn thứ hai trên thế giới. Giấc mơ của Đảng Cộng sản Trung Quốc không phải dừng ở đó. Trong khi Mỹ dồn tất cả các nỗ lực giúp Trung Cộng phát triển, thì ông Tập Cận Bình tập trung xây dựng giấc mộng Trung Hoa với vũ khí là nhất đới nhất lộ và chương trình Made in China 2025 để đi chinh phục thế giới. Cho đến nay, Đảng Cộng sản Trung Quốc đã lũng đoạn và mua chuộc không biết bao nhiêu lãnh đạo các nước nhỏ ở Phi Châu và Á Châu. Cho đến nay, Đảng Cộng sản Trung Quốc đã âm thầm xâm nhập, cơ cấu để chuẩn bị biến đổi các quốc gia tự do dân chủ, tôn trọng nhân quyền, thành các nước độc tài toàn trị theo mô hình của Trung Quốc, trong đó có Mỹ, Úc, Ý, Anh và nhiều quốc gia khác. Nếu mọi chuyện không có gì thay đổi, thì từ nay đến năm 2050, trong 30 năm nữa, Đảng Cộng sản Trung Cộng sẽ trở thành đảng lãnh đạo thế giới. Nếu như mọi dự tính của Đảng Cộng sản Trung Cộng được suôn sẻ, thì tất cả chúng ta sẽ bị nhà nước kiểm soát bằng những con chip. Nhà của chúng ta phải có camera nối liền với hệ thống kiểm soát của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Đảng Cộng sản sẽ kiểm soát chúng ta đến độ khi mua một con dao cũng phải khai báo. Đảng Cộng sản muốn bắt ai thì bắt, giam ai thì giam. Pháp luật chỉ là một trò hề đối với đảng. Ngày đó thế giới sẽ trở thành một trại súc vật. May mắn thay, nước Mỹ 2016 lại xuất hiện Donald Trump, một doanh nhân thành đạt trong phạm vi địa ốc, resort và casino. Kiến thức và kinh nghiệm chính trường của ông chỉ là kiến thức của một tay mơ, không thể so sánh với bề dày kinh nghiệm trải gần 50 năm trong chính trường của Hillary Clinton và Joe Biden. Người tổng thống tay mơ này cùng với những cộng sự của ông là Mike Pence, Mike Pompeo và William Barr đã dám đứng lên chống lại con đường phát triển kinh tế, toàn cầu hóa mà các vị tổng thống tiền nhiệm đã xây dựng. Người tổng thống tay mơ này cùng các cộng sự đã can đảm đứng trước Liên Hợp Quốc, các hội nghị quốc tế để lên án chế độ cộng sản. Donald Trump sẵn sàng sửa chữa, tu bổ những sai lầm mà các tiền nhiệm đã vun đắp trong hơn 50 năm nay. Thực ra, muốn tái đắc cử tổng thống nhiệm kỳ 2 thì chỉ cần kiếm mớ phiếu của những người có quyền lợi kể trên theo cái cách mà những ứng cử viên thường làm. Nhưng Donald Trump đã không làm điều đó. Ông đã có danh vọng, ông không cần danh vọng. Ông đã có tiền, ông không cần tiền. Ông chỉ muốn làm những điều sao cho ông không cảm thấy hổ thẹn với lòng. Trên đời này, không có bác sĩ, tiến sĩ, học giả nào mà kiến thức từ môi trường, y tế, giáo dục, kinh tế, ngoại giao cho đến khoa học kỹ thuật và IT v.v. đều thông suốt. Donald Trump quả thực là một tay mơ trong chính trường. Nhờ bản chất thông minh được bao bọc chung quanh bởi những chuyên gia tầm cỡ, ông đã học rất nhanh. Thành tựu của ông sau 4 năm làm tổng thống hãy để cho các chuyên gia phê phán. Tuy nhiên, nếu chỉ nhìn những sự việc xảy ra dưới con mắt của một người thường dân thì chưa có một vị tổng thống Mỹ nào được tiếp rước trọng thể và linh đình ở Trung Quốc, Anh và Ấn Độ như ông. Chưa có vị tổng thống nào làm bình thường hóa quan hệ một số quốc gia trong khối Ả Rập với Do Thái. Ông Trump không phải là người hoàn hảo, ông cũng có nhiều khuyết điểm. Tuy nhiên, đối đầu với Trung Quốc, chỉ trong gần 4 năm lãnh đạo của ông đã đưa Trung Quốc đến một tình trạng mà trong suốt 50 năm qua không một vị tổng thống Hoa Kỳ nào có thể làm được. Phải nói rằng, cái công lớn nhất của ông là vạch mặt Đảng Cộng sản Trung Quốc cho mọi người thấy Trung Cộng là một con quỷ dữ tợn hung hiểm, vi phạm nhân quyền, chiếm đoạt quyền làm chủ của nhân dân Trung Hoa, một con rồng đỏ hung tợn, ngang ngược, lấn chiếm, cướp bóc, đe dọa không xem ai ra cái thể thống gì. Con rồng đó đã trở thành một con rắn co cụm, mất phương hướng, tứ bề thọ địch. Hiện nay, Hoa Kỳ không còn đơn độc chống lại con rồng đó. Hoa Kỳ đã có những đồng minh là Ấn Độ, Úc, Nhật và Đài Loan. Các nước Âu Châu và nhiều nước Á Châu đã bắt đầu xoay chuyển hỗ trợ và ủng hộ Hoa Kỳ. Năm 2016, Donald Trump là một ứng cử viên ngờ ngạo, đơn độc, mà ông còn là một con ngựa về ngược chiến thắng được Hillary Clinton.
Năm 2020, Donald Trump lại tái ứng cử với những thành tích kể trên, với các cộng sự đồng tâm nhất trí, chưa kể là sự hỗ trợ nồng nhiệt của những người đồng thuận với ông. Từ khi Hoa Kỳ lập quốc đến nay, trải qua không biết bao nhiêu cuộc bầu cử, chưa có cuộc bầu cử nào mà ứng cử viên được những người ủng hộ hăng say tổ chức những cuộc xuống đường như cuộc bầu cử năm 2020, bao gồm nhiều cuộc biểu tình bằng tàu, thuyền, nhiều cuộc biểu tình bằng mô tô, nhiều cuộc biểu tình của nhà nông, nhiều cuộc biểu tình bằng xe hơi và tuần hành, vân vân. Có lẽ mọi người đã được nghe hoặc xem những clip về các cuộc biểu tình này. Lần này, đối thủ của Tổng thống Trump là ông Joe Biden. Joe Biden đã từng làm nghị sĩ, phó tổng thống 2 nhiệm kỳ với Obama trong suốt 36 năm từ năm 1972, tức là kể từ khi có thông cáo chung Thượng Hải, cho đến khi Joe Biden làm phó tổng thống năm 2008. Chúng ta không thấy một hành động đóng góp nhỏ nào cho dân chủ tự do, nhân quyền, thế giới của thượng tôn pháp luật, ngoài việc hợp tác vui vẻ với Đảng Cộng sản Trung Quốc, một đảng độc tài toàn trị, cướp quyền làm chủ của nhân dân Trung Quốc, một chính phủ bất hợp pháp không do nhân dân bầu chọn. Năm 2008, cơ hội tái thiết lập thế giới của thượng tôn pháp luật, bảo vệ nhân quyền, tự do dân chủ ở trong tay của Obama và Joe Biden, nhưng bọn họ đã không làm. Ngoài việc phát triển các viện khổng tử, hợp thức hóa các loại visa đầy ân huệ cho đảng viên Đảng Cộng sản Trung Cộng. Nếu có thể tránh không bị ảnh hưởng bởi các loại truyền thông, các kết quả thăm dò ý kiến hàng ngày, chỉ cần nhìn thành quả của Donald Trump trong 4 năm làm tổng thống so với Joe Biden trong 8 năm làm phó tổng thống, tôi tin rằng Tổng thống Trump sẽ là con ngựa về ngược thêm một lần nữa. Quý vị vừa theo dõi xong bài viết có tiêu đề Donald Trump hay Joe Biden, ai sẽ chiến thắng trong kỳ bầu cử năm 2020? Bài viết của tác giả Phạm Văn Thành được đăng trên diễn đàn Trái Chiều. Xin chân thành cảm ơn sự theo dõi của quý vị và xin hẹn gặp lại trong các chương trình kỳ sau.